your friend. Lời yêu tôi có từ anh em hay lắng nghe bè. Cho dù anh có trở thành billionaire, thì anh thường nhớ mình chỉ có em hay baby. Anh không muốn làm vang ở đâu, nhưng khúc nào anh dành cho em but you don't know. Dù bao lâu nay gặp em anh vẫn luôn cố giấu, đến nay anh phải nói vì sao lại mất nhau. Khi mà cả hai ta đều đứng dưới một khung trời, sao mà anh cảm thấy ôi ta xa vời. Anh ghét cảm giác nhớ em khi đến tới, nhưng chẳng thể nhắn nhớ em lắm em ơi. Nhưng từ giờ sẽ khác